tại em đang bận sửa xe nốt để trả cho khách ý anh ạ. Bây giờ em thì con coi tranh thủ qua chụp anh chứ đi. Vâng, thế để em nhờ đứa em nó tụi em đi sửa cho anh nhá. Rồi, em tranh thủ chụp anh nhé. Em lên chụp anh nha. Vâng, vâng. Cảm ơn em nhé. Vâng. Alo. Phương đúng không? Em có bận gì không? Hộ chị sửa cái xe này khác để chị đi sửa xe cho khách. Qua luôn nhá.